Xin chào mọi người, lại là Sang đây. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá thế giới thực vật đầy bí ẩn và kỳ diệu. Những loài cây tưởng chung im lìm lại sở hữu khả năng đặc biệt, thậm chí là siêu năng lực. Từ cây săn mới, cây di chuyển, đến cây sống hàng ngàn năm trong điều kiện khắc nghiệt. Mỗi loài cây là minh chứng cho sự sáng tạo vô tận của tự nhiên. Hãy cùng Sang bắt đầu hành trình khám phá này nhé. Đầu tiên, chúng ta đến với cây bạt mồi Venus, một trong những loài thực vật nổi tiếng nhất thế giới nhờ khả năng săn mồi độc đáo và cơ chế hoạt động kỳ diệu. Cây Venus Flytrap không chỉ thu hút sự chú ý bởi vẻ ngoài lạ mật, mà còn bởi cách nó sinh tồn trong môi trường khắc nghiệt, nơi mà hầu hết các loài cây khác đều gặp khó khăn trong việc tìm kiếm dinh dưỡng. Venus Flytrap, hay còn gọi là cây bạt ruồi Venus, là một loài cây ăn thịt thực thụ, nổi bật với khả năng bắt và tiêu hóa côn trùng để bổ sung dưỡng chất cho mình. Điều này giúp nó tồn tại ở những vùng đất nghèo dinh dưỡng, nơi mà các loài thực vật thông thường không thể phát triển mạnh mẽ. Đặc điểm nhận biết của Venus Flytrap là những chiếc lá hình vỡ sò, viện ngoài có các răng nhọn giống như hàm răng sắc bén. Khi nhìn gần, bạn sẽ thấy các chiếc lá này xếp thành từng cấp, mở ra như một cái bẫy cho đợi con mồi xấu xồ. Khi một con côn trùng nhỏ như ruồi hoặc kiến vô tình chạm vào các lông cảm ứng bên trong bẫy, cơ chế đóng bẫy được kích hoạt. Chỉ trong vòng chưa đầy 1 giây, hai mép lá lập tức khép lại, nhốt chặt con mồi bên trong, khiến nó không còn đường thoát. Điều đặc biệt là Venus Flytrap rất thông minh trong việc tiết kiệm năng lượng. Để tránh bị kích hoạt bởi những tác động không phải con mồi như mưa hoặc lá rừng, bẫy chỉ đóng lại khi có ít nhất 2 lần chậm liên tiếp vào các lông cảm ứng trong vòng 20 giây. Đây là một cơ chế phòng vệ tuyệt vời giúp cây không lãng phí năng lượng vào những lần báo động giả. Sau khi bẫy đóng lại, các mép lá sẽ siết chặt hơn, tạo thành một khoảng kín giống như dạ dày. Tại đây, cây bắt đầu tiết ra enzyme tiêu hóa mạnh mẽ, phân giải con mồi thành các chất dinh dưỡng dễ hấp thụ. Quá trình này kéo dài từ 5 đến 12 ngày, tùy thuộc vào kích thước và loại con mồi bị bắt. Các enzyme này không chỉ giúp cây hấp thụ protein, mà còn lấy được các khoáng chất thiết yếu như nitơ và phosphor, những thành phần cực kỳ hiếm trong môi trường đặt nghèo dinh dưỡng mà Venus Flytrap sinh sống. Sau khi tiêu hóa xong, chỉ còn lại lớp vỏ xác khô của con mồi và bay lại mở ra, sẵn sàng cho lần săn mới tiếp theo. Nhờ khả năng hấp thu dinh dưỡng từ côn trùng, Venus Flytrap có thể phát triển mạnh mẽ ở những vùng đất mà các loài cây khác phải vật lộn để tồn tại. Đây là một ví dụ điển hình về sự thích nghi tuyệt vời của thực vật với môi trường sống khắc nghiệt. Tuy nhiên, mỗi chiếc lá bày của Venus Flytrap chỉ có thể hoạt động hiệu quả từ 3 đến 4 lần. Sau đó, lá sẽ dần héo úa và được thay thế bằng những chiếc lá mới, đảm bảo cây luôn có những bầy sắc bén và khỏe mạnh để tiếp tục săn mồi. Venus Flytrap là minh chứng sống động cho sự tiến hóa và thích nghi sinh học. Cấu trúc của cây, từ các lông cảm ứng siêu nhạy cho đến cơ chế đóng mở bay cực nhanh, đều là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa để sinh tồn trong môi trường thiếu thốn dinh dưỡng. Các nhà khoa học đã nghiên cứu Venus Flytrap trong nhiều thập kỷ để hiểu rõ hơn về cách thức hoạt động của nó. Cơ chế truyền tín hiệu điện sinh học trong cây khi lông cảm ứng bị chạm vào được xem là một trong những hiện tượng kỳ lạ nhất trong thế giới thực vật. Dù có vẻ ngoài đáng sợ, Venus Flytrap hoàn toàn vô hại đối với con người. Bạn có thể chạm nhẹ vào lá mà không lô bị thương, bồi bẫy chỉ đủ mạnh để giữ những con côn trùng nhỏ như ruồi, muỗi, kiền hoặc nhện. Nếu bạn muốn trồng Venus Flytrap tại nhà, hãy nhớ rằng cây cần rất nhiều ánh sáng mạnh, tốt nhất là ánh nắng trực tiếp từ 4 đến 6 giờ mỗi ngày. Ánh sáng giúp cây quàng hộp tốt, phát triển khỏe mạnh và tạo ra những chiếc bẫy sắc bén nhất. Ngoài ra, Venus Flytrap rất nhạy cảm với hóa chất trong nước máy, vì vậy bạn nên tưới cây bằng nước cạt hoặc nước mưa để tránh làm hỏng rễ và lá. Việc này giúp cây duy trì sức sống và khả năng săn mồi hiệu quả. Đặt trồng cho Venus Flytrap phải thật nghèo dinh dưỡng, thường là hỗn hợp giữa rêu thần bùn và cát thạch anh, mô phỏng đúng môi trường tự nhiên của cây ở các đầm lầy ven biển Bắc Mỹ. Nếu trồng ở đất giàu dinh dưỡng, cây sẽ yếu dần và có thể chết. Ngoài khả năng bạt mồi, Venus Flytrap còn có thể ra hoa vào mùa xuân hoặc đầu hè. Tuy nhiên, nếu trồng làm cảnh, bạn nên cắt bỏ hoa để cây tập trung năng lượng vào việc phát triển lá bày, giúp cây khỏe mạnh hơn. Venus Flytrap là minh chứng cho thấy thế giới thực vật không hề thụ động như chúng ta vẫn nghĩ. Thay vào đó, chúng có thể phát triển những chiến lược săn mồi và sinh tồn vô cùng thông minh, khiến cả các nhà khoa học lẫn người yêu thiên nhiên đều phải kinh ngạc. Thực tế, mỗi loài cây ăn thịt đều có chiến lược sinh tồn riêng biệt, từ việc sử dụng chất nhảy dính, bẫy nước cho đến các cơ chế đóng bẫy nhanh như Venus Flytrap. Điều này tạo nên sự đa dạng và kỳ thú cho thế giới thực vật. Hãy cùng Sang tiếp tục hành trình khám phá những loài cây đặc biệt khác để hiểu thêm về sự kỳ diệu và đa dạng của tự nhiên quanh ta. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng khám phá một loài cây vô cùng đặc biệt và thú vị, cây Mimosa pudica, hay còn gọi là cây xấu hổ, nàng công chúa Ethen của thế giới thực vật. Cái tên xấu hổ xuất phát từ đặc điểm nổi bật của cây. Chỉ cần một cái chạm nhẹ, lá cây sẽ lập tức khép lại như đang ngại ngùng.
e dè trước sự tiếp xúc từ bên ngoài. Khả năng khép lá khi bị chạm vào không chỉ khiến Mimosa pudica trở nên nổi bật, mà còn thu hút sự tò mò của biết bao người, từ trẻ nhỏ đến các nhà khoa học. Khi bạn nhẹ nhàng chạm vào một chiếc lá, các lá nhỏ sẽ gặp lại nhanh chóng, tạo nên một chuyển động sống động và đầy bất ngờ. Đây thực chất là một cơ chế phòng thủ vô cùng tinh vi mà cây đã phát triển qua hàng triệu năm tiến hóa. Khi lá khép lại, cây làm cho mình trở nên kém hấp dẫn hơn đối với các loài động vật ăn cỏ hoặc côn trùng, khiến chúng nghĩ rằng cây đã héo úa hoặc không còn tươi ngon nữa. Khi có tác động cơ học như trầm, rung lạc hoặc thậm chí là gió mạnh, lá cây sẽ khép lại và cuồng lá rủ xuống. Phản ứng này diễn ra chỉ trong vòng vài giây, nhanh hơn rất nhiều so với hầu hết các loài thực vật khác. Cơ chế này hoạt động nhờ vào một cấu trúc đặc biệt gọi là thế gọi nằm ở gốc cuồng lá. Khi bị kích thích, các tế bào ở thế gọi mật nước đột ngột, khiến áp suất giảm và lá gập lại. Đây là một ví dụ điển hình về chuyển động nhanh ở thực vật, dựa trên sự thay đổi áp suất nước bên trong tế bào. Sau khi cảm nhận được rằng nguy hiểm đã qua đi, cây sẽ dần dần mở lại lá trong khoảng 10-15 phút. Quá trình này diễn ra chậm rãi, như thể cây đang thận trọng kiểm tra môi trường xung quanh trước khi mở lòng trở lại. Điều thú vị là nếu bạn liên tục chạm vào lá cây xấu hổ, sau một thời gian, cây sẽ ngừng phản ứng. Hiện tượng này được gọi là sự quen dần. Cây học cách nhận biết những kích thích không gây hại và dần phớt lờ chúng, tiết kiệm năng lượng cho những tình huống thực sự nguy hiểm. Điều này cho thấy cây xấu hổ sở hữu một dạng trí nhớ sơ đẳng, dù không có não bộ như động vật. Các nhà khoa học đã thực hiện nhiều thí nghiệm để chứng minh khả năng học hỏi và ghi nhớ của cây, mở ra những câu hỏi mới về trí thông minh ở thực vật. Không chỉ nổi bật với khả năng phòng thủ độc đáo, cây xấu hổ còn được sử dụng rộng rãi trong y học cổ truyền ở nhiều quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam. Người ta thu hái toàn cây, từ rễ, thân, lá đèn hoa để làm thuốc. Các bài thuốc từ cây xấu hổ thường được dùng để chữa mất ngủ, giảm lo âu, chống viêm, giảm đau và hỗ trợ điều trị các bệnh về thần kinh. Ngoài ra, cây còn có tác dụng an thần nhẹ, giúp thư giãn tinh thần và cải thiện chất lượng giấc ngủ. Trong tự nhiên, cây xấu hổ thường mọc ở những nơi ẩm ướt, ven đường, bồ ruộng hoặc trong các khu vườn. Dù nhỏ bé và có vẻ yếu ớt, nhưng cây lại rất dẻo dai, có thể sinh trưởng mạnh mẽ ở nhiều điều kiện khác nhau. Nếu có dịp, bạn hãy thử chạm nhẹ vào một chiếc lá Mimosa pudica và quan sát phản ứng kỳ diệu của nó. Đó là một trải nghiệm thú vị giúp chúng ta cảm nhận rõ hơn về sự sống động và nhạy cảm của thế giới thực vật quanh ta. Mỗi loài cây đều có những chiến lược sinh tồn riêng biệt, từ chuyển động, hóa chất đến hình thái. Mimosa pudica là minh chứng cho sự sáng tạo không giới hạn của tự nhiên, nhắc nhở chúng ta rằng thực vật cũng có thể cảm nhận và phản ứng với thế giới xung quanh theo những cách vô cùng độc đáo. Chúng ta đến với cây máu rồng ở đảo Socotra, Yemen, nổi tiếng với dòng nhựa đỏ như máu. Nhựa này có nhiều công dụng, từ thuốc nhuộm, sơn đen y học. Nó giúp chữa lành vết thương và điều trị bệnh hô hấp, tiêu hóa. Nhựa đồ là cơ chế phòng vệ, ngăn vi khuẩn và xua đuổi động vật. Cây có hình dáng độc đáo với tán lá dày như chiếc ô. Tán lá giúp che bóng và hung xương, cung cấp nước cho cây. Cây máu rồng sống lâu năm là biểu tượng của đảo Socotra. Tuy nhiên, loài cây này đang bị đe dọa do biến đổi khí hậu. Bảo tồn cây máu rồng là thách thức lớn cho các nhà khoa học. Mỗi vết sẹo trên thân cây kể một câu chuyện về sức sống mãnh liệt. Hãy cùng chúng ta đặt chân đến châu Phi, nơi những cánh đồng savan rộng lớn trải dài đến tận chân trời, để khám phá một trong những loài cây kỳ vị và bí ẩn nhất hành tinh, cây baobab, hay còn được gọi là cây của sự sống. Từ xa xưa, baobab đã gắn liền với đời sống của người dân châu Phi, trở thành biểu tượng của sự trường tồn, sức mạnh và khả năng thích nghi phi thường với môi trường khắc nghiệt. Điều khiến baobab trở nên đặc biệt chính là thân cây khổng lồ, có thể phình to đến hàng chục mét đường kính. Thân cây này không chỉ là bổ khung vững chắc mà còn là một bể chứa nước tự nhiên khổng lồ, giúp cây tồn tại qua những tháng ngày hạn hán kéo dài. Nhờ cấu trúc xốp đặc biệt, baobab có thể tích trữ hơn 120.000 lít nước trong thân, tương đương với một bể bơi cỏ nhỏ. Khi mùa khô đến, trong khi hầu hết các loài cây khác héo úa, baobab vẫn đứng vững, xanh tươi, nhờ nguồn nước dự trữ quý giá này. Chính khả năng tích trữ nước phi thường đã giúp baobab trở thành nguồn sống cho cả hệ sinh thái xung quanh. Lớp vỏ dày, sushi của baobab không chỉ bảo vệ thân cây khỏi động vật gặm nhấm, mà còn đóng vai trò như một lớp áo giáp, ngăn nước bốc hơi dưới cái nắng gay gắt của châu Phi. Nhờ đó, lượng nước quý giá bên trong luôn được giữ lại, giúp cây sống sót qua những đợt hạn hán khắc nghiệt nhất. Vào mùa mưa, baobab hấp thu nước như một chiếc bột biển khổng lồ, tích trữ từng giọt nước trong thân. Khi mùa khô kéo dài, cây dần dần sử dụng lượng nước này để duy trì sự sống, đồng thời cung cấp nước cho các loài động vật và con người xung quanh. Không chỉ là nguồn nước cho chính mình, baobab còn là vĩ cửu tinh của nhiều loài động vật như vồi, khỉ, linh dương. Trong những ngày khô hạn, vồi có thể dùng ngà để đực thân cây lấy nước uống. Người dân địa phương cũng biết cách khai thác nước từ thân baobab để sinh tồn qua mùa khô. Không chỉ dừng lại ở đó,
Quả baobab còn là một siêu thực phẩm tự nhiên, bên trong lớp vỏ cũng là phần thịt trắng giàu vitamin C, canxi, chất chống oxy hóa và nhiều khoáng chất thiết yếu. Quả baobab được người dân thu hái để ăn tươi, làm nước giải khát hoặc chế biến thành bột bổ sung dinh dưỡng cho trẻ em và người lớn. Vỏ cây baobab cũng vô cùng hữu ích. Người dân bản địa sử dụng sợi vỏ để bền thành dây thừng, dệt vải, làm lưới đánh cá, thậm chí là mấy quần áo truyền thống. Những sản phẩm thủ công từ baobab không chỉ bền chắc mà còn mang đậm nét văn hóa bản địa. Đặc biệt, những cây baobab già cỗi, thân rộng còn được tận dụng làm nhà ở, kho chứa lương thực, thậm chí là quán bar độc đáo giữa lòng savan. Không gian bên trong thân cây mát mẻ, rộng rãi, trở thành nơi trú ẩn lý tưởng cho con người và động vật. Baobab là một trong những loài cây sống lâu nhất thế giới. Có những cây được xác định đã tồn tại hàng ngàn năm, chứng kiến biết bao biến động của thiên nhiên và lịch sử loài người. Mỗi thân cây là một chứng nhân sống động của thời gian, lưu giữ những câu chuyện huyền thoại của vùng đất châu Phi. Theo truyền thuyết châu Phi, baobab từng là loài cây kiêu ngạo, luôn khoe khoang về vẻ đẹp của mình. Thần linh tức giận đã nhờ cây lên và cầm ngược xuống đất, khiến rễ cây trồng lên trời như những cành khô kỳ dị. Hình dáng độc đáo này càng làm tăng thêm vẻ huyền bí cho baobab. Tuy nhiên, ngày nay cây baobab đang phải đối mặt với nhiều thách thức nghiêm trọng. Biến đổi khí hậu, hạn hán kéo dài, nạn phá rừng và sự thay đổi môi trường sống đang đe dọa sự tồn tại của loài cây này. Nhiều cây baobab cổ thụ đã chết đi trong những năm gần đây, để lại nỗi lo lắng cho các nhà khoa học và cộng đồng địa phương. Dù đối mặt với muôn vàn khó khăn, baobab vẫn là biểu tượng bất diệt của sức mạnh, sự kiên cường và khả năng thích nghi tuyệt vời của thiên nhiên châu Phi. Hình ảnh cây baobab sừng sững giữa savan, vươn mình đón nắng bình minh, nhắc nhở chúng ta về giá trị của sự bền bỉ, lòng biết ơn và trách nhiệm bảo vệ những kho báu sống của trái đất. Chúng ta đến sa mạc Namib để gặp cây Welwitschia mirabilis. Với 2 chiếc lá duy nhất, cây sống hàng ngàn năm. Lá cây hấp thu hơi ấm từ sương mù để duy trì sự sống. Bộ rễ dài tìm kiếm nước ngầm ít ỏi. Lá cây giữ độ ẩm, tạo môi trường mát mẻ cho rễ. Welwitschia là hóa thạch sống, đại diện cho bộ thực vật cổ xưa. Nghiên cứu cây giúp hiểu thêm về tiến hóa thực vật. Cây được đặt tên theo nhà thực vật học Friedrich Welwitsch. Welwitschia dạy chúng ta về sự kiên nhẫn và thích nghi. Sự sống có thể tồn tại ở những nơi khắc nghiệt nhất. Cây Socratia exoriza hay cây cỏ biết đi, có bộ rễ đặc biệt, rễ phụ giống chân trồng, giúp cây đứng vững trên đất yếu. Giả thuyết cho rằng cây có thể di chuyển tìm ánh sáng. Rễ mồi mọc về phía sáng, rễ cứ chết đi, quá trình di chuyển chậm, mất vài năm cho 1 mét. Rễ trồng giúp cây tủ đứng dậy khi bị đổ, khả năng đi bộ vẫn gây tranh cãi trong giới khoa học. Dù sao, bộ rễ là sự thích nghi tuyệt vời với môi trường. Cây cỏ biết đi cho thấy sự năng động của thực vật, chúng tìm kiếm điều kiện sống tốt nhất theo cách riêng. Cuối cùng chúng ta đến với hoa xác chết, Titan arum, nổi tiếng với mùi hôi thối. Hoa có thể cao hơn 3 mét, với bông mờ màu tím sầm. Mùi hôi thu hút côn trùng thụ phấn chuyên ăn xác thời. Côn trùng bị lừa bởi mùi hương, giúp cây thu phấn, trừ hoa tử phát nhiệt, lan tỏa mùi hôi xa hơn. Hoa xác chết không nở thường xuyên, cần tích lũy năng lượng. Hoa chỉ tồn tại 24-36 tiếng trước khi tàn. Sự hiếm hoi khiến hoa xác chết trở thành sự kiện lớn. Sau khi hoa tàn, cây tạo ra cụm quả màu đỏ tươi. Hoa xác chết cho thấy sự đa dạng trong chiến lược sinh sản. Cây có thể tiến hóa để trở nên xinh đẹp hoặc hôi thối. Sự kỳ diệu của tiến hóa thách thức định kiến về thực vật. Hành trình khám phá những loài cây đặc biệt đã kết thúc. Mỗi loài cây là minh chứng cho sự sáng tạo và sức sống của tự nhiên. Thế giới thực vật không hề thụ động, chúng có chiến lược sinh tồn riêng. Bảo vệ sự đa dạng sinh học là điều quan trọng. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng Sang. Hẹn gặp lại.